Đi dạo công viên cả nhà ơi. Hello, xin chào cả nhà. Đây là công viên ở bên Mỹ nè. Mình đi dạo vòng vòng ở đây. Ở đây có cái hồ lớn lắm mà người ta nuôi cá nhiều lắm nè. Thấy mấy người đi lại đây câu cá dính dính cá cách phít nhiều lắm. Dưới đây có mấy con chim, con vịt đồ người ta thả xuống đây nè. Chiều chiều cái lội bộ đi đi vòng vòng tập thể dục. Đây có con chim hót hay quá. Đẹp chưa, đẹp chưa, dễ thương không, đẹp quá, đẹp quá. Lên, bay tới đây, tới đây, tới đây, tới đây. Đẹp quá. Tới đây, lại lên. Rồi nó biết vụ nó. Vụ nó bay hết rồi. Đẹp thấy chưa, chim này không biết chim gì nữa cả nhà ơi, không biết tên, không thấy con vịt con gì. Thấy lên thấy lát thế nào. Ở bên kia là chỗ có cái khu cho chó nó chơi đó cả nhà, thấy không? Chiều chiều người ta dẫn chó xuống đây nè cho nó giỡn nè, nó tắm rồi có chỗ tắm cho nó luôn à. Ở dưới đây là nó chạy xuống hồ tắm, còn ở trên kia là có chỗ cho tắm cho chó luôn. Ồ, mấy con chó giỡn bệnh. Nó không có sủa giống giống như mình nuôi chó nhà mình sủa nhiều, mà chó mấy con chó này nó tập luyện sao ra nó không có sủa, không có nghe tiếng sủa, không có cắn. Nó có trường huấn luyện hết à. Có mấy con cò nè, con cò lặn lội bờ ao, đang đi gỉ gã, nó đi tìm thức ăn vịt nữa nè, vịt nữa. Công viên này rộng lớn á, vừa đi vừa ngắm cảnh thiên nhiên cũng đẹp chứ. Đi vòng vòng là khu nhà, xong rồi nó có cái hồ, nó đào cái hồ lớn vòng vòng để cho chiều chiều người ta đi đi dạo mát, tập thể dục rồi ngắm cảnh gì á, cũng vui, có thú vui. Con cò nó đi lẹ ghê không coi kìa, cái giò dài đi lẹ dữ đó. Nó đi tìm bạn nó chắc đó, đó. Đi quá trời lẹ luôn rồi đó, gặp thêm một đứa bạn nữa rồi đó, gặp mấy con vịt lội ra nhẫn nhơ dưới hồ thích quá, đẹp đó.
Có người ta đứng câu cá nè. Ông này câu cá không biết dính không nè. Nhìn phong cảnh lãng mạn vô cùng đẹp quá. Cảnh bờ hồ quá trời đẹp luôn. Đi một vòng hết cái bờ hồ này là khỏe, mỗi ngày mỗi đi vậy là vận động cơ thể. Bờ hồ này cũng rộng dữ. Đó, hết cái bờ hồ này lớn lắm á. Thấy mấy người đi đi lội tập thể dục là đi hết vòng này qua vòng kia luôn, hết vòng bờ hồ xong rồi đi vòng nữa. Ồ, mấy cái nhà ở gần cạnh bờ hồ đẹp quá. Mấy cây này thì mùa đông đổ lá hết rồi nè. Chưa chọi cái cành, còn cái cành nó lại. Nó ghì ở dưới đó. Nó ghì ở dưới đó. Dính nhau dính. Đó, đấy đi. Mày. Kéo lên. Nó không lên được hả? Nó gì nổi. Con này cũng trồng cấy ha, trồng vô à. 2 không mấy. Đã chưa? Đẹp quá. Lên đây. Dễ thương không? Đây. Lên đây lại lên, lên đây. Quá trời dễ thương, không biết con gì nữa. Không phải là con le le mà con gì đây. Tưởng là con le le nhưng mà không phải. Biết tên gì nữa. Đẹp quá. Lại đây cho ăn nè, lại đây. Tưởng chân chạy lên. Dễ thương quá trời luôn rồi. Ôi đẹp quá ha. Không có đem chip cho ăn, đem chip gãi cho ăn là đẹp lắm. Tưởng cho ăn nè. Dễ thương quá. Không biết con chim gì đây nè. Chim gì nữa cả nhà ơi, mình không biết tên nữa. Mới đầu tưởng con le le nhưng hỏi kỹ lại là không phải. Con gì đây? Cũng không phải con dịp trời nữa. Dễ thương quá à.
Dịp trời nè. Dịp trời á, mấy này nè phải không? Mấy con vịt đang lặn hụp để kiếm kiếm mồi nè. Đang bắt cá bắt tôm gì dưới này nè. Cáp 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 cáp. Rồi mấy con vịt lội. Biết nó có đẻ trứng vòng vòng ở đây không biết. Để mình đi tìm bữa nào mình đi tìm ổ trứng cho nó coi có không. Thế nào có vịt ở đây là cũng có trứng vịt à.
nào nó vô mấy cái hang nó đẻ trứng ở trong đây. Rồi loại đẹp đó. Mát mẻ, cái bờ hồ nó mát mẻ quá. Vòng qua bên kia. Thêm một câu. Đẹp ha. Này con le le phải không anh? Cái gì ngủ hả? Mà dạng hết biết luôn. Không phải le le luôn hả? Đẹp quá, đẹp quá. Không phải con vịt. Con le le. Nó thấy mình ngồi nó mà từ ở dưới nó lội lên trên bờ luôn. Chắc nó tưởng mình cho nó ăn cái gì lội lên. Đẹp chứ. Đẹp luôn rồi. Lội xuống hết rồi. Quay được mặt trăng nè cả nhà, trăng mới mọc lên nè, màu vàng tròn đẹp quá. Thôi xin tạm biệt cả nhà nghe, bye bye, hẹn gặp lại.